Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Con đường giải thoát, Bát Chánh đạo. Tập 3 vì sao biết rất nhiều Phật Pháp, nhưng vạn song khổ. Trong tập trước, chúng ta đã đi sâu vào chánh kiến cái thấy, đúng về thực tại, nền tảng của toàn bộ Bát Chánh đạo. Chúng ta đã phân biệt chánh kiến thế gian và chánh kiến dẫn đến giải thoát, đồng thời thấy rõ rằng nếu cái thấy ban đầu đã sai lệch, thì mọi nỗ lực tu tập phía sau rất dễ đi chết hướng. Chính từ chánh kiến, toàn bộ tiến trình chuyển hóa nội tâm mới thực sự bắt đầu. Sau khi chánh kiến được thiết lập, con đường tu tập không dừng lại ở việc hiểu cho đúng. Bởi vì nếu cái thấy đã thay đổi mà đời sống nội tâm vẫn vận hành theo những động cơ cũ, thì khổ đau vẫn tiếp tục lặp lại dưới những hình thức khác. Chính vì vậy, ngay sau chánh kiến, Đức Phật đặt ra yếu tố thứ hai của Bát Chánh đạo, đó là chánh tư duy. Đây là giai đoạn mà cái thấy đúng bắt đầu thấm sâu vào bên trong, làm chuyển hướng những ý định, động cơ và mục tiêu sống của con người. Chánh tư duy không phải là suy nghĩ tích cực theo nghĩa thông thường, cũng không phải là việc ép buộc bản thân phải nghĩ những điều cao thượng. Trong Phật giáo, tư duy được hiểu là những ý hướng nền tảng chi phối hành vi. Con người có thể nói rất hay, hành xử rất đúng mực, nhưng nếu động cơ sâu xa vẫn bị dẫn dắt bởi tham lam, sân hận hay vô minh, thì khổ đau vẫn âm thầm sinh khởi. Chánh tư duy chính là quá trình điều chỉnh tận gốc những ý hướng này, để đời sống bắt đầu vận hành theo một hướng khác. Đức Phật nêu ra 3 định hướng chính của chánh tư duy. Định hướng thứ nhất là tư duy ly thạm, hay còn gọi là buông xả từ bỏ. Điều này không có nghĩa là chối bỏ đời sống, cũng không đòi hỏi ai phải rời bỏ gia đình hay tài sản. Ly tham ở đây là sự thay đổi trong cách ta liên hệ với những đối tượng mình mong cầu. Khi chánh kiến giúp con người thấy rõ rằng chính sự bám víu, chính cơn khát không bao giờ thỏa mãn mới là nguồn gốc sâu xa của khổ đau, thì tự nhiên trong tâm bắt đầu nảy sinh một sự lơi lỏng. Cái thôi thúc, phải có, phải giữ, phải đạt được, dần dần mất đi sức ép. Con người bắt đầu nhận ra rằng có thể sống nhẹ hơn, đơn giản hơn và bình an hơn khi không còn bị kéo đi bởi ham muốn không đáy. Sự buông xả này không đến từ ép buộc, mà đến từ hiểu biết. Khi chưa thấy rõ bản chất của khổ, người ta càng chạy theo dục vọng với hy vọng tìm được hạnh phúc. Nhưng khi đã thấy rõ, chính trí tuệ làm cho tham ái từ suy yếu. Đây là điểm rất quan trọng của chánh tư duy. Nó không phải là một mệnh lệnh đạo đức, mà là kết quả tự nhiên của cái thấy đúng. Định hướng thứ hai của chánh tư duy là tư duy thiện chí, hay còn gọi là tâm từ. Khi con người hiểu rõ rằng ai cũng đang vật lộn trong khổ đau của riêng mình, thì thái độ đối với người khác bắt đầu thay đổi. Thay vì nuôi dưỡng sự khó chịu, oán giận hay ác cảm, tâm dần nghiêng về mong muốn người khác được an lành và hạnh phúc. Cũng không phải là sự yếu đuối. Đó là một sự chuyển hướng rất mạnh mẽ trong cách ta nhìn và đối xử với thế giới xung quanh. Khi thiện chí trở thành động cơ chính, lời nói và hành động cũng dấn mang một phẩm chất khác, nhẹ nhàng hơn, hòa hợp hơn. Song song với tâm từ là định hướng thứ ba của chánh tư duy. Đó là tư duy bất hại hay tâm bi. Nếu tâm tư là mong người khác được hạnh phúc, thì tâm bi là mong người khác được thoát khỏi khổ đau. Từ sự thấu hiểu về khổ, con người không còn dễ dàng làm tổn thương kẻ khác, dù bằng lời nói hay hành động. Sự tàn nhẫn, bạo lực hay lạnh lùng dần trở nên khó chấp nhận, không phải vì luật lệ bên ngoài, mà vì chúng đi ngược lại với cái thấy đã được soi sáng bởi chánh kiến. 3 định hướng này ly tham, thiện chí và bất hại không tồn tại tách rời nhau. Chúng nâng đỡ và nuôi dưỡng lẫn nhau. Khi tham ái suy yếu, con người bớt đặt cái tôi của mình ở trung tâm. Khi cái tôi không còn quá nặng, sự cảm thông với người khác trở nên tự nhiên hơn. Và khi sự cảm thông ấy lớn lên, hành vi gây tổn hại dằn mặt cho đứng trong đời sống nội tâm. Chánh tư duy giữ vai trò như chiếc cầu nối giữa hiểu biết và hành động. Nó chuyển hóa cái thấy thành động lực sống, từ đó dẫn dắt lời nói, hành vi và cách mưu sinh của con người. Nếu không có chánh tư duy,
Chánh kiến rất dễ trở thành kiến thức khô, còn đời sống thực tế thì vẫn bị chi phối bởi những thói quen cũ. Khi chánh tư duy đã bắt đầu định hình, nó sẽ tự nhiên biểu hiện ra bên ngoài qua lời nói. Bởi vì lời nói chính là của ngõ đầu tiên mà tâm ý đi ra thế giới. Và đó cũng chính là lý do vì sao trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào chánh ngữ yếu tố cho thấy rõ cách mà nội tâm đã được chuyển hóa, bắt đầu phản chiếu qua từng lời ta nói mỗi ngày. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.